Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm một món nướng vừa lạ vừa quen nha các bạn. Thịt nướng kim tiền với cách làm mới kết hợp với công thức ướp đặc biệt của mình. Nướng xong mỡ nằm bên trong chảy ra thấm vào thịt, không bao giờ bị khô. Dùng cho tiệc nướng gia đình là khỏi chê. Nào cùng mình vào bếp để chia sẻ công thức này nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món này thì mình có ở đây 1 kg thịt heo. Các bạn dùng thịt nạc lưng, còn gọi là thịt cốt lết. Thịt này có miếng to bản, khi mình cắt ra sẽ dễ cuộn hơn. Còn đây là mỡ gáy, mình đã luộc sơ cho thịt định hình rồi cắt thành miếng mỏng như thế này, độ dài từ 3 đến 4 cm. Sau đó thì mình ướp vào đây hơn nửa muỗng canh đường khoảng 10 g và đem đi phơi nắng khoảng 1 tiếng cho thịt trong lại. Khi nướng sẽ được giòn và hấp dẫn hơn đó các bạn. Các bạn có thể không phơi nắng cũng được. Mình dùng thêm 2 cây lạp xưởng này nữa. Phần hành tỏi này thì mình cắt ra cho vô cối giã nhuyễn. Các bạn vắt lấy 2 muỗng canh nước hành tỏi để chút nữa ướp thịt ha. Lạp xưởng thì mình cắt mỏng để cuộn chung nè. Cắt thêm một ít hành tây để cuộn chung cho thơm. Bây giờ mình sẽ xắt thịt ra ha. Các bạn dùng dao bén sẽ dễ cắt hơn. Mình lạng bỏ phần gân mỏng này nha, vì nó rất là dai khi nướng. Mình xắt thành từng miếng mỏng để dễ cuộn, và khi nướng thịt sẽ mềm không bị khô. Các bạn cố gắng cắt sao cho giữ nguyên được miếng thịt, đừng bị rách nha. Nếu thấy thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem nha. Nhớ bấm like và đăng ký kênh. Ngoài ra nếu thấy video này thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới. Miếng nào dày quá thì các bạn có thể dùng dao đập dập ra như vậy. Miếng nào bị đứt thì mình có thể tận dụng nối lại và cuộn cũng được. Phần gia vị để pha sốt ướp thịt hơi nhiều một chút, nhưng cũng có sẵn trong bếp không à. Mình sẽ pha riêng để cho các bạn dễ theo dõi ha. Cho vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh dầu hào 25 g, nửa muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước tương, 1/3 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, 1 muỗng canh rượu mai quế độ. Các bạn có thể thay thế bằng rượu nấu ăn hoặc là rượu nếp cũng được. 1 muỗng canh mật ong 30 g, nửa muỗng canh đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt nếu mà bạn nào dùng được bột ngọt ha. Nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh nước màu từ khóm. Đây là nước sốt mình làm từ khóm, giúp thịt mềm và rất thơm. Mình có để link ở bên dưới phần mô tả, các bạn vào xem nha. Nếu không có thì các bạn thay thế bằng 1 muỗng cà phê nước màu đường cũng được. 2 muỗng canh nước hành tỏi, 50 ml sữa tươi không đường, khoảng 4 muỗng canh. 2 muỗng canh dầu màu điều, 2 muỗng canh dầu tỏi phi giúp thịt thơm và không bị khô. Khuấy đều cho gia vị tan. Kế đến mình cho hỗn hợp này vào thịt ha. Dùng tay trộn đều lên, nhẹ nhàng thôi nha các bạn, tránh thịt bị rách sẽ khó cuộn nha. Mình chờ ít nhất là 1 tiếng cho thịt thấm. Bây giờ mình pha luôn sốt để phết lên thịt khi nướng nè. Cho vào chén 2 muỗng canh mật ong, 1 muỗng canh nước, khuấy cho mật ong tan ra. Rồi mình cho tiếp nửa muỗng canh tương ớt và 2 muỗng canh dầu màu điều. Khuấy đều lên.
Thịt đã thấm rồi thì mình xiên que luôn ha. Que thì các bạn mua về nhớ rửa sạch và ngâm nước nha. Lấy một miếng thịt trải xuống nè, cho vào một miếng mỡ, một miếng hành tây và một miếng lạp xưởng, một chút bơ đậu phộng hoặc là đậu phộng rang cũng được. Xong rồi mình cuộn lại. Các bạn úp mặt mí lại với nhau để không bị xúc ra nè. Mình bao tay vào rất là khó cuộn. Các bạn rửa tay sạch và cuộn tuần tự cho đến hết nha. Xiên vào que. Khi xiên vào các bạn nên để những cuộn thịt sát vừa đủ, không quá chặt nha, để thịt dễ chín đó. Làm xong rồi nè các bạn. Mình sẽ đem chỗ thịt này đi nướng than cho ngon nha. Các bạn có thể nướng trong nồi chiên không dầu cũng được. Mình chờ cho than hạ nhiệt rồi cho lên nướng. Rỡ đều tay kiểu bị cháy háp nha các bạn. Thịt săn lại thì mình phết đều hỗn hợp đã pha lúc nãy, rồi mình nướng cho đến khi thịt vàng đều là được ha. Thật ra, kim tiền là tên gọi món thịt nướng của người Hoa. Thịt được cắt miếng và xâu lại cùng với lạp xưởng, hành tây và các rau củ khác, được xiên vào một cái que dạng giống như xâu tiền đồng, biểu hiện sự may mắn, được họ sử dụng nhiều trong ngày Tết và các dịp lễ hội. Sau này được biến tấu lại trở thành thịt cuộn kim tiền. Ưu điểm của thịt này là các nguyên liệu khác được cuộn gọn vào bên trong. Khi nướng thịt không bị cháy xém, đồng thời khi cuộn nhìn cũng đẹp mắt hơn. Đặc biệt phần mỡ nằm ở trong, khi nướng chảy ra thấm vào thịt, giúp thịt không bị khô. Thịt đã chín rồi nè các bạn, thơm lắm luôn. Mình lấy mấy xiên này ra ha. Còn mấy xiên cuối cùng này là chín luôn rồi. Mình chuẩn bị dọn ăn cho nóng nè các bạn ơi. Thịt nướng kim tiền được ăn kèm với bánh hỏi, xà lách và rau thơm các loại. Một ít đồ chua, rắc thêm đậu phộng rang cùng mỡ hành nữa cho hấp dẫn nè. Có thể cuộn bánh tráng hoặc là cho vào chén, chan thêm nước mắm chua ngọt ăn cùng. Cũng là thịt nướng nhưng đặc biệt thịt kim tiền có vị ngon rất riêng, gia vị ướp rất thơm và vừa vặn, phần thịt nạc lưng mềm không bị khô, chút béo của mỡ heo, thơm của lạp xưởng, giòn của hành tây và đậu phộng rang. Phải nói là ngon khó tả và ăn quên thôi luôn các bạn ơi. Chúc các bạn làm và thưởng thức thật ngon miệng cùng gia đình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!